Hello, xin chào anh em. Hôm nay rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một clip về một cái chủ đề ở trong cái danh sách là căn bản sống. Và nội dung chính của clip ngày hôm nay đó chính là về phòng cháy chữa cháy. Thì vì sao mà hôm nay có cái nhã hứng chọn về cái nội dung phòng cháy chữa cháy như thế này thì muốn chia sẻ đối với các bạn đó chính là trong cái khoảng thời gian vừa qua, trong khoảng mà phải nói là 5 năm trở lại đây, thì cái việc mà ở nhà chung cư thì ở căn hộ hay ở những cái tòa nhà bắt đầu nó phát triển rất là nhanh chóng. Thì chính vì thế mà những cái nhiều người lần đầu tiên ở chung cư hoặc là ở căn hộ họ chưa có những cái kiến thức cơ bản về cái việc mà phòng cháy chữa cháy. Thì chính vì thế mà bạn đây mình muốn làm cái clip này chia sẻ cho các bạn những cái nó cực kỳ cơ bản ở cái nơi của các bạn ở và ở trong cuộc sống này. Thì để lôi ra một cái ví dụ rất là cơ bản và tiêu biểu để cho các bạn hiểu rõ là vào năm 2018 thì có một sự cố mà cháy rất là lớn ở cái tòa nhà chung cư Carina Plaza ở quận 8 và nó đem một thiệt hại phải nói là cực kỳ khủng khiếp. Và cái con số tử vong lên tới con số 13 người, và trong số 13 người đó có một người một chức vụ rất là cao, khá cao, đó là chức phó chủ tịch phường, một cái phường ở quận Nhất. Thì đáng lý là một người ở trong ngành thì cô ta phải có những cái kiến thức và phải có trang bị cho mình những cái kiến thức về việc phòng cháy chữa cháy rất là cơ bản để khi có sự cố cô ta có thể tự hành động và giải quyết được. Tuy nhiên khi mà sự cố xảy ra thì không biết vì lý do gì cô ta đã bất bình tĩnh và chọn cái phương án mà phải nói là nó rất là khả thi, cuối cùng dẫn tới việc là cô ta đã tử vong vì cái hành động của mình. Thì chính vì thế lấy cái ví dụ đó để cho các bạn hiểu rằng khi mà có sự cố hỏa hoạn xảy ra thì mọi người chúng ta đều có thể giải quyết được nó hoặc có cách là khống chế được nó nếu chúng ta trang bị cho mình những cái kiến thức cực kỳ cơ bản ở cái nơi mà các bạn sống. Vậy thì bây giờ bắt đầu mình sẽ diễn giải một số cái cơ bản ở những cái tòa nhà, những chung cư, những khu căn hộ, những cái building mà các bạn cần nên hiểu rõ hơn. Việc đầu tiên mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là cái thang máy. Cái thang máy khi mà nó gặp khi mà cái tòa nhà, cái chung cư mà các bạn ở khi mà có hỏa hoạn thì cái thang máy nó sẽ hoạt động như thế nào? Chuông báo cháy, chuông báo động sẽ reo lên và cái thang máy nó sẽ có hai cái setup. Cái setup đầu tiên là nó sẽ tự động nó về G. Bởi vậy khi mà các bạn đi thang máy mà các bạn nghe chuông reng lên, chuông thông báo reng lên thì thang máy nó sẽ tự động chọn lên G. Thì các bạn cứ bình tĩnh và chờ thang máy nó về G, đừng có hoảng hốt lên trong thang máy la lối sùm lên hoặc là bấm loạn xạ trên bảng điều khiển của thang máy. Đó là cái setup 1, nó sẽ tự động nó trở về G và các bạn thoát ra ngoài. Và cái setup 2 là nó sẽ nhả xuống, nó sẽ đi xuống cái tầng gần nhất. Ví dụ ở đây là bạn đang bạn trong thang máy, bạn bấm số 10 tầng 10 thì trong quá trình nó đang lên tầng 10 thì cái chuông thông báo reng lên thì cái thang máy nó sẽ mặc định nó sẽ dừng lại ở cái tầng gần nhất đó, có thể là tầng 7, tầng 8 và các bạn thoát ra ngoài. Đó là về cái thang máy. Khi mà có chuông báo cháy, các bạn đang trong thang máy mà có chuông thông báo báo cháy thì các bạn cứ bình tĩnh chờ cái thang nó nhả cho các bạn ở cái tầng gần nhất mà nó cho các bạn xuống G và các bạn thoát đi ra ngoài. Rồi kế đến là cái việc thứ hai. Cái việc này cực kỳ quan trọng luôn, đó chính là cái cầu thang bộ. Cái cầu thang bộ. Vì sao mà mình nói cái quan trọng nhất là cái cầu thang bộ? Để mình nói thêm cho các bạn biết là rất là nhiều người bây giờ người ta ở chung cư nhưng mà người ta chỉ biết sử dụng cái thang máy là cái phương tiện chủ đạo, họ không biết được cái sức mạnh của cái thang bộ. Tất ra mình không sử dụng cái thang bộ nhiều nhưng mà các bạn nên biết là ở cái chung cư của mình cái thiết kế cái thang bộ nó như thế nào, ở cái thang bộ của mình nó nằm ở đâu,
không, là bao có bao nhiêu cái thang bộ ở dưới cái chung cư của mình, thì nó hiện tại bây giờ nó có 2 lốc, lốc A, lốc B, thì nó có tới 4 cái thang bộ. Một cái thang bộ ở bên ngoài, đây là thang bộ bên ngoài, bắn số ngoài. Đây là thang bộ ở bên ngoài đó, các bạn thấy không, có nghĩa là mỗi một tầng nó sẽ đều có một cái ban công, hành lang, gió, ánh sáng, và các bạn có thể biết được nếu khi mà sự cố của bạn xảy ra thì các bạn, khi mà các bạn thoát ra ngoài rồi, các bạn sử dụng thang bộ để thoát hiểm, đúng không, thì các bạn có thể xác định được cái việc mà đám cháy nó xuất hiện ở dưới hay là ở trên thông qua cái ban công này. Các bạn có thể nhìn quan sát được rất rõ. Đó là cái mà lối thoát hiểm ở phía bên ngoài. Chung cư mình nó có một cái lối thoát hiểm ở phía bên trong nữa, nhưng mà khi mà của bạn xảy ra thì các bạn sẽ không sử dụng được cái lối thoát hiểm đó, tại vì cái lối thoát hiểm nó rất là nguy hiểm. Cái thứ nhất là nó ở trong bóng tối, nó ngợp và nó không có ánh sáng, và khi mà các bạn không có ánh sáng mà các bạn còn không có không khí nữa thì khi cái lối thoát hiểm nó cực kỳ nguy hiểm đó. Chắc chắn là mình sẽ sử dụng cái lối thoát hiểm này khi nó có sự cố của bạn xảy ra và các bạn có thể quan sát được nó cái đám cháy đó nó xuất hiện ở trên hay ở dưới thông qua những cái ban công của cái lối thoát hiểm này nữa. Thì cái việc này á, cô muốn nhắc các bạn ở khi mà các bạn ở chung cư hay là ở những cái khu căn hộ cao tầng thì các bạn nên, ví dụ như các bạn nên đi ví dụ ngoài cái việc mà các bạn sử dụng cái thang máy rồi thì các bạn nên dành thời gian một chút xíu, các bạn nên tìm hiểu là cái thang bộ của mình nó ở đâu, cái cách mở cửa của nó, cách đi lên đi xuống như thế nào. Cái này mình nói chắc chắn là sẽ ra rất là nhiều người không biết luôn á. Có rất là nhiều người ở chung cư 1-2 năm trời ở cái nơi mình sống, nhưng mà hầu như họ không đi cái lối thang bộ, không sử dụng cái lối thang bộ, và họ không biết cái lối thang bộ nằm đâu, mà cái lối thang bộ của mình nó có cái ưu điểm gì, cái khuyết điểm gì các bạn cần phải dành một chút thời gian để các bạn biết cái lối thang bộ đó. Đây là cái lối thang bộ của mình nè, các bạn nhìn nè, từ trên đi xuống dưới ánh sáng ban ngày rất là đầy đủ đó, và mỗi tầng nó đều có cái ban công vậy hết đó các bạn đó. Như ví dụ như bây giờ đứng đây là các bạn đứng đây là cô có thể nhìn thấy bên ngoài nè, có gió và ánh sáng nè. Giả sử như nếu đây là trường hợp ban đêm đi, ban đêm thì mình vẫn có đèn này á, là đèn tự động, có nghĩa là nó hồng ngoại các bạn, khi các bạn đi ra mở cửa đi ra nó quét hồng ngoại, nó thấy có người vật di chuyển thì nó sẽ sáng lên, và khi các bạn đi qua rồi thì đèn sẽ tắt. Nhưng mà nếu mà ban đêm nữa thì nhờ có cái ban công này các bạn vẫn có đủ một chút ánh sáng để các bạn di chuyển, và nó có không khí, có gió này nọ đó là cái thiết kế của chung cư mình. Nhưng thì mình lấy ra ví dụ để các bạn tìm tới cái lối thoát hiểm, cái lối thang bộ của chung cư các bạn, để các bạn nên đi 1-2 tầng để các bạn biết được là cái chỗ cái lối thoát hiểm của bạn nó sẽ như vậy và cái ở chung cư mình thì cái lối thoát hiểm á, cái bậc thang á, nó làm bằng bê tông còn có một số nơi thì nó sẽ làm bằng cái cầu thang mà dạng như sắt thép đó các bạn đó. Bởi vậy nó cái cầu thang nó còn khó di chuyển hơn nữa khi mà về ban đêm. Bởi vậy cô muốn nhắc các bạn là cái việc các bạn phải nên đi tìm mở cái cổng lối thoát hiểm của cái nơi mình ở, đi 1-2 tầng để các bạn biết được khi mà cái cách mà trong cái lối thoát hiểm đó của chung cư mình nó có cái gì để khi có sự cố các bạn vận động được đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai rồi trở lại thì nãy giờ thì cô đã nói tới hai vấn đề thang máy và vấn đề lối thoát hiểm. Cái lối thoát hiểm là cái lối cực kỳ quan trọng nhất, các bạn cần phải lưu ý. Rồi cái thứ hai chia sẻ với các bạn đó là cái cuối cùng luôn, cái quan trọng nhất luôn. Cái thứ hai mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là hệ thống báo cháy. Thì hệ thống báo cháy thường của một chung cư nó sẽ gồm có cái gì? Đây là hệ thống chữa cháy tự động. Hệ thống chữa cháy tự động có nghĩa là ở cái van này nó có một cái đầu van làm bằng thủy ngân. Khi mà nhiệt độ ở trong chung cư
cao qua 70 độ hoặc 90 độ thì cái dầu thủy ngân nó sẽ chảy ra và nó làm nước ở đây tự động xả xuống để chữa cháy. Còn cái này là hệ thống báo nhiệt độ ha, hệ thống báo nhiệt độ có nghĩa là khi mà nhiệt độ bên ngoài cao bao nhiêu độ thì nó sẽ làm cho chuông reng ha. Chuông reng. Còn ở trong nhà Phương thì nó sẽ có hệ thống báo khói và hệ thống báo nhiệt độ. Trong những cái hệ thống này nó có một cái con cảm biến, nó gặp nhiệt độ nóng quá nó sẽ reng, nó sẽ kích ứng cái bộ chuông báo cháy, chuông thông báo reng. Rồi cái hệ thống mà báo khói dày đặc quá nó nghi ngờ nó là cháy, kích ứng cho cái chuông reng, và cái chuông mà nó đặt đầu thì chuông nó sẽ nằm đây. Đây là cái chuông ha các bạn. Rồi, và một cái vấn đề nữa, đây là cái lối thoát hiểm ở bên trong nè. Các bạn thấy không? Đây là lối thoát hiểm bên trong. Rất là điểm ánh sáng. Rồi, các bạn thấy không? Và khi mà các bạn phát hiện ở cái khu vực gần mình mà nó có cháy thì cái việc đầu tiên không phải là các bạn chạy vô, mà cái việc đầu tiên là các bạn phải loan tin thông báo. Thì ở những tòa nhà, chung cư hay là căn hộ hay là building thì các bạn thông báo bằng cách nào? Cơ bản nhất thì các bạn có thể la, và cái mà các bạn để là các bạn bấm nút thông báo. Đó, trên là cái chuông. Đó là những thứ cơ bản nhất. Khi mà bạn phát hiện ra cháy thì bạn thông báo. Đó, xong rồi hãy chạy. Thông báo thì có thể dùng cơ bản là dùng miệng la, hay là các bạn có thể dùng chuông thông báo. Và các bạn thấy ở chung cư mình thì nguyên một cái dãy ngoài hành lang được trang bị bình phòng cháy chữa cháy rất là đều và dày. Thì sau cái sự cố mà cái tòa chung cư Garena Plaza quận 8 cháy á, thì bên ban quản lý của mình cấp cho mỗi một căn hộ là một cái bình chữa cháy đặt riêng ở trong nhà. Rồi, còn ngoài ra thì cái hệ thống báo cháy của chung cư mình thì nó cũng khá là ổn. Và đây là cái nơi mà các bạn có thể sử dụng những thiết bị dụng cụ để chữa cháy cơ bản. Thì đó là sơ lược những cái mà Phương muốn chia sẻ với các bạn. Cái thứ nhất là cái thang máy khi nó xảy ra cháy nó làm cái gì. Cái thứ hai là cái lối thoát hiểm. Cái lối thoát hiểm nó giúp các bạn làm cái gì. Và cái thứ ba là cái hệ thống thông báo cháy cũng như cái hệ thống chữa cháy ở chung cư các bạn nó hoạt động ra sao và các bạn cần phải để ý gì. Tuy nhiên cũng rất có một số cái trường hợp như vậy nè các bạn. Ví dụ như cái nhà đó, trong cái nhà đó nó có cái thông báo nhân nhiệt, thông báo khói, thì cứ nấu đồ ăn miết thì nên chuông nó có reo miết. Thì để tránh cái việc mà làm cho chuông reo, nhiều người đã sử dụng băng keo giấy dán bịt nó lại, sử dụng băng keo giấy dán bịt nó lại để cho nó đừng tiếp xúc khói, để cho nó đừng tiếp xúc nhiệt, để lừa cái hệ thống thông báo để cho nó đừng nó reng. Thì đó cũng là một cách mà phải nói cái suy nghĩ ưu việt của người Việt. Nhiều chung cư không có hệ thống báo cháy, người ta đi làm hệ thống báo cháy. Chung cư có hệ thống báo cháy thì để nghĩ ra cái trò để lừa cái hệ thống báo cháy. Cái việc các bạn là cần là thay đổi việc nấu ăn, nấu nướng làm sao, hay sử dụng những cái thiết bị gì mà nó tránh tỏa nhiệt, tránh tỏa khói ra thì các bạn không làm. Các bạn lại nghĩ cách lừa hệ thống báo cháy. Và đây là một cái tật mà phải nói là cực kỳ xấu của người Việt. Đó.
Ngoài ra có những cái tiêu lệnh đây nè, các bạn thấy không? 4 bước cái tiêu lệnh chữa cháy này nó rất là cơ bản nha. Có nghĩa là cái bảng thông báo này nó dán ở đây, có nghĩa là ngày nào Phương đi làm qua Phương cũng phải nhìn, phải tia nó một cái đó. Thì khi mà bất chợt hỏi một người khi mà có cháy mày sẽ làm gì, những cái bước thì cần làm là gì, họ không biết cái gì hết đó các bạn. Vì sao mà mình nói như vậy? Vì mà vừa rồi công ty mình có tổ chức một buổi diễn tập phòng cháy chữa cháy. Khi mà cái anh bên bộ phận huấn luyện, anh hỏi một cái câu khi mà có cháy các bạn làm gì, thì đa số các bạn chỉ đều trả lời là các bạn chạy thôi, ngoài ra các bạn không làm gì hết. Anh hỏi ở cái nơi công ty làm việc của mình đó, cái trạm điện, cái cầu giao tổng nằm đâu, mọi người thì nó không ai biết. Và anh hỏi là cái nơi mà cái bộ phận chung, cái bộ phận mà đầu não để nhận khi mà chuông nó reo báo cháy nó nằm đâu, mọi người cũng không ai biết. Thì đó là những cái mà cơ bản mà các bạn không có cơ hội để biết, hoặc là không ai gợi ý đến cho các bạn biết. Thì chính vì thế hôm nay mình làm cái clip này để nhắc nhở các bạn ở một số cái cơ bản ở nơi các bạn ở, các bạn cần phải biết. Như là hồi nãy giờ những gì mà mình trao đổi cho các bạn, nghĩ là nó rất là các bạn nghĩ sẽ nó rất là tập xàm ba láp, nhưng mà khi mà các bạn gặp sự cố thì các bạn chỉ cần các bạn biết được cái việc đó thôi là các bạn đã giảm thiểu được giảm thiểu được cái thiệt hại về tài sản cũng như về con người rồi. Cũng trở lại về cái vụ việc Carina đó, nguyên nhân cái đám cháy nó xuất phát ra từ tầng hầm giữ xe, bởi vậy ở cái clip đầu tiên khi mà nói về chung cư, Phương đã luôn nhấn mạnh là cái nơi nguy hiểm nhất của chung cư đó chính là tầng hầm giữ xe. Đó là cái nơi xuất phát rất là nhiều cái mà dẫn tới nguyên nhân dẫn tới hỏa hoạn. Mà cái nguyên nhân dẫn tới hỏa hoạn đó, nó không phải là vì hệ thống các bạn. Ví dụ như cái chung cư Carina nó cháy thì nhiều người chê trách rồi ở cái chung cư đó không lắp đặt hệ thống báo cháy, phòng cháy chữa cháy. Nhưng mà mọi người quên một điều rằng mọi hỏa hoạn thì xuất phát là từ con người mà ra. Ở Phương đưa cho các bạn một cái ví dụ mà từ con người nè. Các bạn đi xuống tầng hầm lấy xe mà các bạn ngửi một cái mùi đặc trưng của xăng, của dầu mà các bạn lười đi thông báo. Các bạn cho là cái việc đó là của bên bảo vệ để bảo vệ nó, các bạn lười đi thông báo. Đến khi mà nó xảy ra sự cố thì các bạn tiếc. Cái đó là một. Cái thứ hai là có rất là nhiều thằng, nhiều con, thậm chí là nhiều thằng già nó sống lâu năm nhưng mà cái đầu nó không có phát triển. Nghĩ sao nó xuống tầng hầm mà nó vẫn cầm điếu thuốc trên tay nó hút. Rồi khi mà nó hút xong rồi á, nó cũng không chịu có nó dụi để nó quăng cái gạt tàn đi, mà nó quăng luôn cái gạt tàn. Còn khi mà cái gạt tàn nó còn cháy thì chỉ cần một cái luồng gió hay gì đó thôi mà cái gạt tàn đó mà nó nhảy đúng tới cái xe mà nó đang rỉ xăng thì các bạn biết rồi. Và khi mà cái sự cố mà xảy ra, nếu mà những người của cái bảo vệ của chung cư Carina bữa đó họ được trang bị những cái kiến thức cơ bản như là nãy giờ cái gì mình nói, thì có lẽ là họ đã ngăn được cái đám cháy đó ngay từ sớm khi ở dưới hầm rồi. Bởi vậy khi mà xảy ra sự cố hỏa hoạn cháy, yếu tố phòng người là đầu tiên, yếu tố hệ thống phụ các bạn chữa cháy là yếu tố phụ, yếu tố con người là đầu tiên. Và cái thứ hai mình muốn nói với các bạn cái vấn đề tiếp là những cái bình chữa cháy này, không phải các bạn chỉ cần cầm lên rút cái chốt ra là các bạn bấm xịt đâu. Tại vì để nó quá lâu ngày rồi nên là khi mà cái khí CO2 nó nằm ở tuốt ở dưới, các bạn phải chịu khó trước khi mà các bạn sử dụng nó, các bạn phải lệch chút nó cho nó đều ra, rồi giật chốt ra các bạn hãy phun. Thì cái đó thì cũng là cơ bản nhưng mà nhiều người không biết, tại vì khi mà xảy ra sự cố rồi ai cũng mất bình tĩnh. Cái mà người ta mất đầu tiên là cái sự bình tĩnh. Nếu mà các bạn bình tĩnh, giữ lại một chút bình tĩnh và sử dụng những cái mà các bạn đã biết thường ngày á, thì
các bạn có thể giảm thiểu được các bạn giảm thiểu cái sự khi mà nó xảy ra hỏa hoạn, giảm thiểu xuống đáng kể lắm. Đó là sự bình tĩnh và những kiến thức cơ bản mà nãy giờ Phương nói. Đó, như các bạn thấy nè, các bạn thấy ở cái chung cư nào nó cũng sẽ có những cái bảng sơ đồ hướng dẫn đường đi. Đó, các bạn phải biết được cái cơ cấu của cái bản đồ của cái lốc A, lốc B, rồi ở dưới đất như thế nào, để khi mà có sự cố các bạn biết được cái hướng các bạn di chuyển. Rồi đó là những cái chia sẻ rất là thực tế của Phương về cái việc mà phòng cháy chữa cháy ở những căn hộ, chung cư và những tòa nhà, những cái building. Rất mong là các bạn khi mà các bạn xem clip rồi các bạn thấy là các bạn cần phải biết những cái gì thì các bạn chịu khó. Ví dụ như là thang máy, thang bộ, lối thoát hiểm, rồi sử dụng những cái thiết bị để các bạn dập lửa để khống chế cái hỏa hoạn đó. Và khi ở những cái tình hình của các bạn còn thiếu cái gì, các bạn phải để ý một chút xíu. Nhất là con người là bao ẩu luôn đó. Ví dụ như thấy xe nó xảy ra chảy xăng, chảy nhớt gì đó thì các bạn phải đi báo bảo vệ liền. Còn các bạn thấy một cái thằng nào, con nào mình cầm cái thuốc xuống dưới tầng hầm thì các bạn chạy lại gần, các bạn tán cái chết mẹ nó luôn nha. Đó là những cái đầu dây mối nhờ về sự để xảy ra những cái sự cố hỏa hoạn lớn đó các bạn. Rồi, đến tới đây là hết rồi. Mong các bạn tiếp thu và lắng nghe và hành động để trang bị cho mình những kiến thức cơ bản nhất, để khi mà có sự cố hỏa hoạn các bạn đều có thể tự cứu lấy bản thân mình và cứu lấy những người thân của mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.